I'm a new student. Are you a new student too? Yes, I am. This is my first time here in this city. Really? Where are you from? I'm from Tamil. And you? Well, actually, I've been living here since I was born. Oh. Yeah. So, which department are you in? I'm in language department. Oh, me too. Really? Yeah. Hello, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với chương trình Tiếng Anh Giao Tiếp của Học Anh Văn. Mình là Phương, mình sẽ hướng dẫn các bạn học tiếng Anh trong suốt chương trình này nhé. Sau khi xem đoạn hội thoại vừa rồi, các bạn đã thấy hai bạn sinh viên chào hỏi nhau như thế nào rồi chứ gì. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn tập lại những câu nói đó. Và mình sẽ đi sâu vào những câu nói đó một chút nhé. Và bài học đầu tiên hôm nay chúng ta sẽ học về cách chào hỏi trong tiếng Anh. Thông thường khi người nước ngoài, những người nói tiếng Anh lần đầu tiên gặp nhau, họ sẽ chào như thế nào? À, trong đoạn hội thoại bạn cũng đã thấy, bạn Phương đã nói Nice to meet you. Lặp lại theo mình nha, Nice to meet you. Rất tốt. Và để trả lời lại, bạn cũng có thể lặp lại câu đó như thế này, Nice to meet you too. Bạn phải nhớ là thêm chữ to vào đuôi của câu nói nhé, Nice to meet you too. Và khi đã quen biết nhau được một khoảng thời gian nào đó, khi gặp nhau, người ta sẽ chào như thế nào? Rất đơn giản, bạn chỉ việc nói Hi hoặc là Hello. Và người đối diện cũng sẽ trả lời tương tự như vậy đối với bạn. Rất dễ đúng không nào? Bây giờ mình sẽ lặp lại hai câu nói đó một lần nữa nha. Hello. Hi. Người phương Tây, họ còn dùng các buổi trong ngày để chào hỏi nhau. Ví dụ nha, khi bạn gặp nhau vào buổi sáng, bạn sẽ chào Good morning. Lặp lại theo mình nào, Good morning. Rất tốt. Khi bạn gặp bạn bè của mình vào buổi chiều, bạn sẽ chào Good afternoon. Good afternoon. Khi gặp nhau vào buổi tối, các bạn có thể chào Good evening. Good evening. Rất tốt. Thường thì họ sẽ chào bằng ba từ phổ biến đó: morning, afternoon, evening. Và đặc biệt có một cụm từ mà các bạn rất thường xuyên nghe: good night. Good night. Đó là chúc ngủ ngon. Rồi bây giờ chúng ta tiếp tục nha. Khi lần đầu tiên bạn gặp một người lạ, đương nhiên bạn sẽ muốn biết tên của người đó đúng không nào? Và câu hỏi dành cho trường hợp này đó là What's your name? Bạn lặp lại theo mình nha, What's your name? Rất tốt. Và để trả lời cho câu hỏi này, bạn có thể nói My name is. Hoặc là bạn có thể nói I am. What's your name? My name is Phương. I am Phương. What's your name? Có một thông tin nữa mà chắc chắn bạn rất muốn biết về người mà lần đầu tiên bạn gặp, đó là người đó đến từ đâu. Và câu hỏi dành cho phần này chính là Where are you from? Lặp lại cho mình nha, Where are you from? Và câu hỏi này sẽ được trả lời như thế nào? Bạn hãy nghe nhé. I'm from. I'm from. Rất tốt. Ngoài ra bạn còn có một cách nữa để hỏi xem người đó đến từ đâu. Where do you come from? Where do you come from? Tuy nhiên câu hỏi này cũng sẽ có cách trả lời của nó. I come from. I come from. Rất tốt. Và bây giờ bạn hãy lặp lại theo mình hai câu hỏi và hai câu trả lời đó nhé. Where are you from? I'm from. Where do you come from? I come from. Rất tốt. Và bây giờ các bạn sẽ lặp lại theo mình những mẫu câu từ nãy đến giờ chúng ta đã học nhé. Hello. Hi. Nice to meet you. Nice to meet you too. Good morning. Good afternoon. Good evening. Good night.
What's your name? My name is I am. Where do you come from? I come from. Where are you from? I'm from. Rất tốt. Vậy là các bạn đã hoàn thành bài học đầu tiên về phần chào hỏi. Hy vọng là các bạn cảm thấy video này của nhóm chúng mình hữu ích. Và mình hy vọng sẽ sớm gặp lại các bạn trong những video lần sau nhé. Chào các bạn. Shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day shining stars. He said, go venture far beyond the shores. Don't forsake this life of yours. I'll guide you home no matter where you are. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. When I was just a kid, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said, one day you'll leave this world behind. So live a life. Disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day told me.
listen to those shining stars. He said go venture far beyond the shores. Don't forsake this life of yours. I'll guide you home no matter where you are. One day my father, when he told me, son, don't let it slip away. When I was just a kid, I heard him say, when you get older, you wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me. Disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights to never die. My father told me. Can't put out, carve your name into those shining stars. He said go venture far beyond the shores. Don't forsake this life of yours. I'll guide you home no matter where you are. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. When I was just a kid, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights to never die. My father told me. Disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day behind,
pointed to those shining stars. He said, go venture far beyond the shores. Don't forsake this life of yours. I'll guide you home no matter where you are. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. When I was just a kid, I heard him say,